ty đây là tốt nửa năm, thì mình rất là vui bởi vì là mình là một trong những agent, chỉ có mỗi thị trường chỉ có 2 agent thôi, mỗi bên đăng 2 bên chỉ có 2 agent và mình là một trong 2 người đó. Thì hôm nay mình sẽ lên nhận cúp cũng như là được xem phim miễn phí ở trên công ty, cũng như là nhận được snack chẳng hạn như là bỏng ngô. Thì có gì mình sẽ quay video tiếp nha. For the next batch of awardees. Congratulations, Zhang Xing Rong. Congratulations to Manadan Lokesh Kumar and Babon Ronald Omamba, Sabri Amar Shahir. Pambudi Rilo, Thet Ang Nini. Kain Zhao Miatke, Ali Saranporn. Trati Tumin, And congratulations, Lim Eunice Xiang Ying. Have received the award. You can actually choose to also get that award to be kept by us. So you guys will have a relaxed sitting later on.